LG nối gót Samsung tích hợp NFT vào các sản phẩm TV của mình. AV ra mắt dịch vụ cho vay thanh khoản cho 30 tổ chức. Châu Âu đang tìm kiếm câu trả lời cho việc tích hợp sổ cái phân tán cho thị trường chứng khoán. Maricon, dự án tiền điện tử dành cho cộng đồng LGBT có thể là một trò lừa đảo, là những tin chính sẽ có trong bản tin chuyển động 24 giờ của Crypto League VN. Các công ty hàng đầu của Hàn Quốc, Samsung, LG Electronics và Shinhan Card đã triển khai các kế hoạch kết hợp công nghệ mã thông báo kỹ thuật số vào sản phẩm của họ. Tuần này tại triển lãm điện tử tiêu dùng 2022 ở Las Vegas, Samsung Electronics đã giới thiệu dòng Smart TV mới của mình, được công ty đánh giá là một bước đột phá trong công nghệ truyền hình. LG Electronics là một trong những đối thủ cạnh tranh lớn nhất của Samsung, đã tổ chức họp báo một ngày sau thông báo của Samsung, trong đó Park Hyung-se, người đứng đầu bộ phận kinh doanh giải trí của gia đình nhà LG, tiết lộ rằng công ty chắc chắn có kế hoạch kết hợp với tính năng NFT vào dòng TV của mình. Park nói thêm rằng TV diode phát sáng hữu cơ mới nhất của LG Electronics được tối ưu hóa để hiển thị các tác phẩm nghệ thuật. Nền tảng cho vay phi tập trung AV đã ra mắt dịch vụ cho vay và thanh khoản được cấp phép bởi AVAX để giúp các tổ chức tham gia vào các hoạt động tài chính phi tập trung tuân thủ quy định. AVAX là một nhóm thanh khoản được thiết kế đặc biệt cho các tổ chức để duy trì sự tuân thủ quy định trong không gian tài chính phi tập trung DeFi. Tổ chức đầu tiên trong số 30 thực thể được xếp vào whitelist cho AVAX là Fireblocks, tổ chức giám sát tài sản kỹ thuật số, trong một thông báo ngày 5 tháng 1 rằng AVAX cho phép các tổ chức trong whitelist tham gia một cách an toàn vào DeFi với tư cách là nhà cung cấp thanh khoản và người đi vay. Người dùng của AVAX phải thực hiện các quy trình thẩm định KYC và tuân thủ AML để có được quyền truy cập. Một số thực thể có trong danh sách cho phép Core AVAX còn bao gồm Anubi Capital, Canvas Digital, Conshares, GSR và công cụ tổng hợp lợi nhuận điện tử Celsius. Ngôi sao bóng đá người Đức Mario Götze đã thực hiện những bước nhỏ để tham gia cộng đồng tiền điện tử ngày càng phát triển bằng cách thay đổi ảnh hồ sơ Twitter của mình thành ảnh đại diện NFT từ bộ sưu tập Smallverse. Götze xuất hiện trong sự chú ý quốc tế vào năm 2014 sau khi ghi bàn thắng vô địch World Cup một cách thần kỳ trong hiệp phụ cho đội tuyển Đức. Đích thân cựu thủ tướng Đức Angela Merkel đã đến chúc mừng Götze và toàn đội sau trận đấu. Cầu thủ gốc Bavaria ngay lập tức trở thành anh hùng dân tộc ở tuổi 22, với mọi người gọi anh là Messi của Đức. Ngành công nghiệp bóng đá đã không còn xa lạ với tiền điện tử. Cầu thủ bóng đá người Tây Ban Nha Andre Iniesta gần đây đã khiến cơ quan quản lý Tây Ban Nha CNMV khó chịu sau khi quảng cáo Binance, sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất thế giới, mà không cân nhắc rủi ro cho người hâm mộ. Siêu sao người Argentina Lionel Messi cũng đã trở thành một phần của cơn sốt tiền điện tử vào năm ngoái khi đồng ý được thanh toán một phần bằng mã thông báo PSG của Paris Saint-Germain như một phần của hợp đồng 2 năm của anh ấy với câu lạc bộ bóng đá Pháp. Kevin O'Leary, hay còn gọi là ông Wonderful, được biết đến là một trong những người dẫn chương trình truyền hình thực tế Shark Tank, đã nói về các token không thể thay thế và tiềm năng tăng trưởng của chúng trong những năm tiếp theo. Ông tin tưởng rằng tương tự như năm 2021, NFT sẽ tiếp tục phổ biến và thậm chí có thể trở thành một thị trường lớn hơn Bitcoin. Niềm tin của ông đối với các bộ sưu tập kỹ thuật số bắt đầu từ nguồn ý tưởng rằng chúng có thể chứng minh quyền sở hữu các mặt hàng trong thế giới thực, chẳng hạn như ô tô hoặc đồng hồ. Kết luận, Kevin cho biết ông đang đầu tư vào cả Bitcoin lẫn NFT. Vài tháng trước, người dẫn chương trình Shark Tank đã có lập trường hơi khác về vấn đề này, nói rằng tiền điện tử chính là công cụ đầu tư dài hạn phù hợp hơn so với các tài sản kỹ thuật số khác. Công ty bảo mật blockchain Celtic đã cảnh báo người dùng ngừng tương tác với Abix Finance, một giao thức Yam Farming, vì họ đã xác định đây là một vụ kéo thảm. Theo phân tích sự cố của công ty, có một số lý do khiến dự án bị gắn cờ. Công ty bảo mật trích dẫn rằng 10 triệu mã thông báo ARBX được đúc thành 8 địa chỉ và 4,5 triệu ARBX được đúc cho một địa chỉ duy nhất. Ngay sau đó, Celtic xác nhận rằng 4,5 triệu mã thông báo được đúc sau đó đã bị bán phá giá. Công ty cũng báo cáo rằng số tiền 10 triệu đô la do người dùng gửi được chuyển đến các nhóm chưa được xác minh, và cuối cùng một hacker đã rút hết tài sản khỏi các nhóm. Sử dụng Skyrect của nền tảng để phân tích rủi ro gian lận, công ty xác định rằng hacker đã đổi tiền sang Ethereum thông qua sàn giao dịch phi tập trung AnySwap USDT. Kazakhstan, quốc gia tự hào có tỷ lệ băm khai thác BTC lớn thứ 2 trên thế giới, đang trải qua sự gián đoạn Internet lớn trong bối cảnh các cuộc biểu tình chống chính phủ. Nhà cung cấp dữ liệu mạng NetBlock đã báo cáo hôm thứ Tư rằng Kazakhstan đang ở trong tình trạng mất điện Internet trên quy mô quốc gia sau một ngày Internet di động bị gián đoạn và bị hạn chế một phần. NetBlock lưu ý vụ việc có khả năng hạn chế nghiêm trọng việc đưa tin về các cuộc biểu tình chống chính phủ đang leo thang. Sự cố mất mạng mới nhất có thể ảnh hưởng đến tỷ lệ băm Bitcoin toàn cầu. Như đã báo trước đây,
Kazakhstan chiếm 18% tổng phân phối tỷ lệ băm khai thác BTC toàn cầu tính đến tháng 10 năm 2021, chỉ đứng sau Hoa Kỳ. Cơ quan quản lý chứng khoán của Liên minh châu Âu gần đây đã công bố một lời kêu gọi bằng chứng để mời các bên liên quan chia sẻ phản hồi của họ về các quy định đối với các tiêu chuẩn kỹ thuật quy định RTS về thí điểm công nghệ sổ cái phân tán DLT dự kiến sẽ được thực hiện vào năm tới. Một số chức năng chính của ESMA bao gồm tăng cường bảo vệ các nhà đầu tư EU, tăng cường thị trường tài chính và thúc đẩy hợp tác giữa các thành viên. Với việc kêu gọi bằng chứng, mục tiêu của cơ quan quản lý EU là xem liệu các tiêu chuẩn quy định liên quan đến tính minh bạch thương mại và báo cáo dữ liệu có cần được sửa đổi để áp dụng cho chứng khoán được mã hóa chạy trên DLT hay không. Theo trang web chính thức của ESMA, mục đích là đảm bảo quản lý dữ liệu được lưu trữ trên DLT hiệu quả hơn, an toàn và tiết kiệm chi phí hơn, trong khi vẫn bảo toàn chất lượng, khả năng sử dụng và khả năng so sánh của nó. Cộng đồng tiền điện tử đã đưa ra những lo ngại về Maricon, một mã thông báo mới được cho là có liên quan đến cộng đồng LGBT chạy trên blockchain Algorand, với một số người thậm chí còn nghi ngờ đây là một dự án lừa đảo. Ra mắt vào tháng 12 năm 2021, Maricon hứa hẹn sẽ mang đến một phương tiện thanh toán xã hội, đạo đức, minh bạch và liền mạch, nhắm mục tiêu đến những người thuộc giới tính thứ ba trên toàn cầu, ước tính giá trị hàng nghìn tỷ đô la. Theo một Redditor thì đây là một mã thông báo lừa đảo nhắm vào những kẻ muốn được kiếm tiền dễ dàng bằng tiền điện tử. Trang web Maricon được làm sơ sài, xấu xí và không hề đề cập đến cách hoạt động của tiền điện tử này. Justin Ehrenhofer, phó chủ tịch hoạt động của dịch vụ ví tiền điện tử từ Cake Wallet, cho biết dự án này 100% giống như một trò lừa đảo. Ông lưu ý rằng bài báo của Reuters về Maricon không dập tắt được sự hoài nghi về dự án này. Sau đây là những tin vắn đáng chú ý trong ngày. Dịch vụ chuyển tiền MoneyGram có trụ sở tại Dallas đã mua 4% cổ phần của sàn giao dịch tiền điện tử Conme. Theo thông cáo báo chí ngày 5 tháng 1, MoneyGram đã thông báo hợp tác với Conme vào tháng 5 để cho phép mua Bitcoin bằng tiền mặt và rút nó ở 20.000 địa điểm thực trên khắp Hoa Kỳ. Dịch vụ mới dự kiến sẽ có sẵn trên các quốc gia khác trong năm nay. Giải pháp mở rộng quy mô Layer 2 của Ethereum Polygon đã chứng kiến nhiều hoạt động trên chuỗi trong tuần này. Lý do chính là sự phổ biến của một trò chơi NFT, Sunflower. Lượng khí tiêu thụ của nó chiếm hơn 40% trong toàn bộ mạng lưới. Cựu giám đốc quỹ đầu cơ Goldman Sachs và giám đốc điều hành Real Vision, Paul nói rằng vốn hóa thị trường tiền điện tử có thể tăng 100 lần vào cuối thập kỷ này. Hiện tổng vốn hóa thị trường của lĩnh vực tiền điện tử toàn cầu là 2,2 nghìn tỷ đô la. Paul cho rằng con số này có thể tăng lên khoảng 250.000 tỷ đô la nếu các mô hình áp dụng mạng tiền điện tử tiếp tục như quỹ đạo hiện tại. Thị trường NFT Rarible đã tạm thời hủy các đơn đặt hàng từ OpenSea và gửi một loạt các tweet hôm nay phác thảo cách nó kế hoạch giúp chống lại cái gọi là lệnh bán rủi ro trên OpenSea bằng một công cụ quản lý đơn hàng mới. Công cụ này được thiết kế để giúp cho người dùng phân biệt được giữa các đơn hàng đang hoạt động và không hoạt động để giúp ngăn NFT của họ bị bán nhầm ngay cả khi họ hủy đơn đặt hàng OpenSea bằng cách chuyển tài sản sang ví khác. Một phần trong mô hình kinh doanh của Rarible là tổng hợp các đơn đặt hàng OpenSea trên nền tảng của nó. Hôm nay có thể nói là một ngày tồi tệ nhất của Bitcoin và cả thị trường tiền số. Những chuyển động của Fed xoay quanh việc cắt giảm chi tiêu để đối phó với lạm phát đã gây áp lực không nhỏ lên tâm lý của các nhà giao dịch. Vốn hóa toàn cầu lúc 17 giờ là 2,16 nghìn tỷ đô la, giảm hơn 9% so với cùng giờ ngày hôm qua. Bitcoin lao thẳng xuống mức 42.967 đô la, mất hơn 8% giá trị. Ethereum cũng thê thảm không kém khi điều chỉnh hơn 11%, trao đổi tại 3.398 đô la. Binance Coin là 466 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital cùng với quý vị khán giả đã đồng hành cùng với chương trình. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bản tin lần sau.